Đến hẹn lại lên mấy ní ơi, đỏ quá trời luôn. Bữa nay đi heo Tuấn tách keo bày SB Landen Rep nha, lông theo, đuôi dài luôn đó mấy ông. Đây, bày cá đây nè, giờ mình sẽ lựa mấy con đầu đàn nha. Đây, nói đầu đàn vậy thôi chứ bày này bữa trước mình cũng lên vài con test thử rồi, thấy phơm ok nha. Bữa nay mình lựa mình phơm tiếp, ưu tiên mấy con mà lên trước nha, size bự. Đó, con này đuôi cũng ok nè, có viền đen luôn. Lựa một hồi thì cũng được một khay nhiêu đây nè. Giờ mình đi tách phơm trước mớ này nha. Cái con bự to đùng đó là con cá cha nha mấy ông. Mấy con này mới là cá con. Lựa được một mớ cỡ 30 con á thì bầy cá vẫn còn đông nha. Mình để mình nuôi tiếp. Đây, bầy này đông lắm nha. Tí nữa mình hút phân, mình sẽ bỏ thêm lá bàn nữa là ok. Ở đây thì mình phơm trong hũ 1,5 lít nha. Hũ nước suối 1,5 lít mình cắt ra có xả tràng. Đây là máy nước nè, nước mình để sẵn nè. Giờ chỉ có thả vô tách phơm thôi. Con nào bung á, thì mình cho lên keo kiến. Tí nữa quay cho mấy ông xem mấy con dưới hồ kiến nha. Này đó, rất là đẹp luôn, màu đỏ lộng lẫy mà. Đây, phơm xong rồi á, thì cho thêm lá bàn là ok. Đây đây, mấy con là mình phơm trước rồi nè. Mấy con đầu đàn đây nè. Đây, em này lên viền trắng nha. Có con full đỏ, có con viền trắng, anh em thích kiểu nào thì mình chọn kiểu đó. Thì đa số á, cá bên mình á, là full đuôi á, màu đỏ nha, có viền đen nữa, càng nuôi nó càng bung đẹp luôn. Như con này nè, đỏ đỏ hết luôn, đẹp ghê chưa. Coi cái con bên này nè, nó trình diễn với cây kè rất là đầm, rất là đẹp nha. Con SB Landen Red này nè, nó ít nhảy lắm. Mình á, nuôi thì mình trang trí thêm sỏi nè, cây chầu bà bên trong á thì nhìn nó rất mát con mắt nha, tạo môi trường hoang dã cho tụi nó là ok. Cái dòng SB Landen Red này nè, mình có hai loại đuôi nha. Đuôi dài thường gọi là lông theo, có. Còn đuôi ngắn á, nó ra mình trái tim cũng đẹp lắm. Và đây là mấy con đuôi ngắn nè, nó ra đuôi hình trái tim á. Đó, nhìn rất là đẹp nha. Chơi mấy con hoang dã này được rất là lâu. Ngoài ra thì mình cũng còn mấy con guitar nè, đuôi trái tim lá bồ đề đó mấy ông. Đó, màu green nha. Còn dòng Allen này nè, mình vẫn còn blue với green nha. Số lượng có hạn, anh em bữa giờ chốt cũng gần hết rồi. Cần cá thì ới tứng ngang, liên hệ trên trang tiểu sử.